Chào các bạn, trong tutorial ngày hôm nay thì theo yêu cầu của một số bạn thì mình sẽ đi vào giải thích cái cách thức chúng ta thực hiện một cái hình ảnh projection cho những cái biển hiệu quảng cáo dạng 3D anamorphic mà chúng ta thấy là hiện nay cũng đang rất là hot, và ở Việt Nam thì cũng đã ứng dụng rồi. Đó là cái biển hiệu quảng cáo như thế này. Đó là những cái biển hiệu mà các bạn thấy là chúng ta sẽ có một cái màn hình nó cong, được chưa? Và cái màn hình này thì người ta sẽ project hình ảnh giống như là 3D lên, và cái hình ảnh đó nó sẽ giống như nó lòi ra khỏi cái màn hình quảng cáo billboard của chúng ta. Thì hôm nay mình sẽ đi vào mình thảo luận và show cho các bạn xem cái cách mà chúng ta có thể thực hiện cái billboard như thế này, làm sao để chúng ta project cái texture, cái hình ảnh lên trên cái billboard này ở trong cái phần mềm 3D của chúng ta. Thì hôm nay mình sẽ sử dụng phần mềm 3ds Max, nhưng mà cái quy tắc thì các bạn có thể áp dụng với rất nhiều các cái phần mềm khác. Cái quy tắc thì về cơ bản là chúng ta sẽ uh, tạo một cái biển hiệu, một cái billboard dạng cong như thế này ở trong phần mềm 3D, được chưa? Và chúng ta sẽ diễn hoạt cái vật thể 3D của mình ở trong cái không gian của cái màn hình billboard đó. Và sau đó thì chúng ta sẽ project cái hình ảnh mà chúng ta render ra lên trên cái màn hình cong. Sau đó chúng ta sẽ biến nó trở lại thành cái màn hình thẳng như thế này. Và cái màn hình thẳng này chúng ta sẽ render nó ra thành một cái video để mà người ta có thể chiếu lên trên cái màn hình thật ở ngoài đời. Thế thì đó là quy tắc mà chúng ta sẽ thực hiện cái công việc tạo ra cái billboard anamorphic 3D này. Thì trước khi vào bài thì mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của mình trong suốt thời gian qua bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh, và mong là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng những nội dung mới. Và các bạn nhớ là tất cả những cái file thực hành project, những cái software, plugin, stock footage mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có link download trong phần mô tả của video, thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download ha. Thì bây giờ thì mình sẽ vào trong 3ds Max. Ở đây thì mình đã có sẵn một cái scene, và đây là một cái con mực, được chưa? Một con mực, và con này nó có chuyển động chẳng hạn. Giờ thì mình sử dụng con mực này mình bỏ vào trong billboard của mình. Ở đây thì con mực này cái texture nó hơi tối thì mình sẽ cho nó một cái màu cho nó dễ nhìn, màu hồng đi. Rồi, sau đó thì mình sẽ tạo một cái bắt đầu mình tạo cái màn hình billboard 3D của mình. Ở đây thì mình sẽ dùng cái box, mình tạo một cái màn hình 3D làm sao cho nó đủ cao để nó chứa được cái con mực của mình. Rồi, ở đây thì mình sẽ vào phần length segment, width segment và height segment, mình sẽ tăng các cái segment này lên. Thì mình sẽ view cái segment để cho các bạn thấy. Mình sẽ tăng các cái segment này lên. Cái phần hay segment thì mình chỉ cần hai cái thôi, hai cái segment để chúng ta xác định được cái phần ở giữa mà chúng ta sẽ cắt ra ha. Thì ở đây thì mình sẽ tăng lên, được chưa? Rồi, tiếp theo thì mình sẽ áp dụng cái modifier là FFD 444. Thì cái modifier này nó sẽ có các cái điểm điều khiển để giúp cho mình có thể ở đây thì trước khi áp dụng cái FD444 này thì mình sẽ không, mình sẽ áp dụng cái FD444 vào và mình sẽ select những cái điểm ở giữa của mình, và mình sẽ kéo nó, được chưa, để cho nó cong vào. Các bạn thấy là đây là nó bắt đầu có hình dạng giống như cái billboard của chúng ta, được chưa? Đó, cái billboard của chúng ta ngoài đời cuộc sống đó. Rồi, mình thấy là cũng khá ổn rồi. Bây giờ thì mình sẽ convert nó ra thành editable poly, và mình sẽ select cái chế độ polygon. Mình sẽ select nguyên cái đống
Mình sẽ select nguyên cái đống polygon ở giữa này, được chưa? Và sau đó thì mình sẽ bỏ bớt những cái polygon không cần thiết. Mình dự tính thì cái màn hình của mình nó sẽ khoảng này. Okay. Rồi, thì bây giờ thì mình sẽ detect cái màn hình của mình ra. Mình xuống phần dưới này mình detect ra, mình đặt tên cho nó là screen. Ok. Thì như vậy là chúng ta sẽ có cái màn hình của mình. Okay. Màn hình của mình. Thì cái màn hình này mình tạm thời là mình sẽ hide nó đi. Mình sẽ đưa cái con mực của mình vào trong cái viewport của mình. Mình sẽ xoay cái con mực này, đúng không? Để cho nó đâu đó nó nhô ra khỏi cái scene của chúng ta. Đấy. Thì chúng ta sẽ có cái con mực nó bơi ở trong cái màn hình của chúng ta. Rồi, ở đây thì mình sẽ tạo các cái nắp cho những cái phần trên dưới và những bức tường cho hai cái phần bên trong của cái màn hình của mình. Thì thôi các bạn cũng thông cảm là mình cũng không phải là người chuyên về 3D, cho nên cái phần model này thì mình sẽ làm nhanh thôi, và mình cũng sẽ không có sử dụng cái gì nó quá phức tạp. Ở đây thì mình sẽ lại select cái polygon và mình sẽ detect cái này ra. Mình cũng sẽ detect cái phần này ra thành một cái object. Tương tự như vậy là mình sẽ select cái trụ phía dưới, mình cũng sẽ detect nó ra. Hai cái trụ trên dưới này mình sẽ áp dụng cái cap hole vào đây. Chúng ta sẽ có cái phần tường ha. Ở đây cũng tương tự như vậy, mình sẽ cap hole nó lại. Được chưa? Rồi tương tự là mình sẽ tạo các cái box. Các cái box này thì mình sẽ đưa nó vào đây để mình làm cái tường. Được chưa? Đây thì mình sẽ làm nhanh cái phần này thôi, tại vì là như mình nói là chúng ta cũng không có quá quan trọng về cái phần modeling ở đây. Rồi mình lại clone cái tường này ra, mình sẽ xoay nó lại. Rồi như vậy là chúng ta có cái tường ha. Như vậy là chúng ta đã xong cái viewport của mình. Được chưa? Mình sẽ lưu cái file này lại. Rồi bây giờ thì mình sẽ đổ vật liệu cho cái billboard của chúng ta. Mình đổ vào tất cả các cái bức tường, các cái trụ của chúng ta một cái màu trắng này chẳng hạn. Nhưng mà còn cái phần bên trong thì mình sẽ đổ cho nó cái màu xanh. Mình đổ cho hai bức tường bên trong là hai cái màu xanh, mình đổi lại là màu xanh giống như là nước biển vậy đó, đúng không? Tương tự là hai cái trụ của chúng ta mình sẽ vào và mình chọn cái mình sẽ convert nó thành editable poly. Mình sẽ select cái polygon, ở đây mình áp dụng cái màu xanh vô. Chưa? Rồi tương tự như vậy là cho cái phía dưới convert thành editable poly, chọn polygon, áp dụng cái material màu xanh dương vô. Được chưa? Rồi tiếp theo nữa thì mình sẽ bắt đầu là mình tạo một cái camera. Ở đây thì mình sẽ zoom vào cái màn hình billboard của chúng ta và mình sẽ vào create camera. Mình sẽ tạo một cái standard camera from view, tức là nó sẽ tạo một camera từ cái view mà chúng ta đang có ở đây. Hiện tại là bây giờ mình đang nhìn qua cái camera của mình rồi. Ở đây thì mình sẽ vào phần render setting, mình set cái resolution cho cái render của mình để chúng ta có cái khung của cái camera là 1920x1080 đi. Và sau đó thì ở trong phần camera này mình sẽ chọn là show shape frame để chúng ta thấy cái shape frame của cái camera. Sau đó thì ở đây thì mình sẽ xem cái view perspective, và chúng ta sẽ đây thì mình sẽ kéo cái
cái camera của mình nó vào sau một tí, được chưa? Sát vào. Rồi, thì như vậy là chúng ta có cái camera mà chúng ta đang xem cái billboard của mình với cái chuyển động của con mực này. Tiếp theo thì mình sẽ dùng cái camera này và mình sẽ project cái hình ảnh mà chúng ta sẽ render cái diễn hoạt con mực này lên trên cái màn hình screen. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải render cái hình ảnh diễn hoạt này ra. Thì ở đây thì mình sẽ vào phần render setup và mình sẽ set cái render ở đây từ 0 đến 250, được chưa? Và mình sẽ tìm tìm đến một cái folder, mình đọc một cái folder render chẳng hạn. Mình vào đây và mình sẽ đặt tên cho cái render của mình, chẳng hạn như là Squid Billboard, được chưa? Và cái đuôi là mình sẽ chọn đuôi là JPEG, mình chọn dạng là JPEG, được chưa? Save. Ok, và bắt đầu chúng ta sẽ render cái chuỗi hình này ra. Rồi thì bây giờ thì chúng ta đã render xong cái hình ảnh con mực ở trong cái billboard của mình. Thì đây là cái hình ảnh render của chúng ta và chúng ta có chuyển động con mực rồi, đúng không? Rồi thì bây giờ mình sẽ dùng cái hình ảnh mà chúng ta đã render này để mình project cái hình ảnh đó lên cái screen của chúng ta. Thì ở đây thì mình sẽ tạm thời là ẩn cái con mực này đi, và mình sẽ đầu tiên là mình sẽ hide tất cả đi để mình có lại cái screen của mình, và sau đó mình ẩn cái con mực này đi, nó đừng có lòi ra khỏi cái màn hình, đúng không? Rồi, và với cái màn hình này của mình sẽ áp dụng một cái vật liệu vào nó. Cái vật liệu này mình sẽ vào phần diffuse, mình chọn cái camera map per pixel. Đây là cái vật liệu dùng để project cái vật liệu, project cái camera lên trên cái vật thể. Thì ở đây cái camera mình bấm vào, mình chọn cái camera hiện tại của mình. Texture thì mình bấm vào đây, mình chọn bitmap và mình sẽ load cái hình ảnh vừa mới render ra. Ở đây mình sẽ check vào cái all sequence và chúng ta bấm open. Đúng số frame 0 đến 250, bấm ok. Rồi thì để thấy được cái tác dụng của cái việc camera protection này, mình sẽ select cái viewport của mình vào phần material, mình chọn làm realistic material with map. Thì các bạn sẽ thấy là cái hình ảnh render của mình nó sẽ được project lên cái screen của chúng ta. Và ở đây thì vì chúng ta đang project nó, cho nên khi các bạn di chuyển nó đi thì chúng ta sẽ thấy cái hình ảnh nó bị thay đổi, đúng không? Cho nên chúng ta chỉ thấy được cái hình ảnh này ở một góc ngay cái camera này nó chiếu vào thôi. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ sau khi có cái này rồi thì mình sẽ phải pack cái texture này ra. Tại vì là bây giờ thì chúng ta không thể nào mà lôi cái màn hình này ra được. Cho nên là tại vì lôi ra thì cái hình ảnh nó sẽ bị méo đi. Chúng ta không thể lôi ra và chúng ta biến nó thành cái hình chữ nhật như hồi nãy mình đã nói được. Thế cho nên là ở đây mình sẽ phải pack nó thành cái texture nè. Thì ở đây mình select cái screen của mình sẽ xếp cái file này lại một cái file khác. Các bạn cần xếp lại ha, để phòng trường hợp là chúng ta không có undo được. Và sau đó thì mình sẽ vào phần rendering, mình chọn một là render to texture. Đây là một cái chức năng dùng để render cái hình cái texture của cái vật thể của mình ra thành hình. Và ở đây thì mình sẽ render cái kết quả camera projection này ra thành hình luôn. Thì ở đây mình select cái screen của mình thì nó sẽ tự động thêm vào cái danh sách vật thể ở đây. Ở trong đây mình sẽ xuống dưới set một số thứ. Trong phần mapping coordinate này mình sẽ chọn là use existing channel. Trong phần output mình sẽ add cái complete map và mình sẽ tìm đến một cái folder để chứa cái hình ảnh texture này. Mình sẽ tạo một cái folder đặt tên là texture pack. Và trong đây thì mình sẽ đặt tên là Squid pack gì đó chẳng hạn, vâng. Và cái đuôi file là JPEG. Và chúng ta sẽ bấm save, được chưa? Và cái kích thước mình sẽ chọn là 2048 x 2048 là kích thước tối đa. Trong phần pack material setting mình sẽ chọn là output into source. Trong phần keep pack material mình sẽ chọn là keep pack material.
Ở đây cái 4 cái checkbox dưới đây mình sẽ chọn là pack cho cái phần view và render luôn. Thì sau khi xong thì mình sẽ bấm vào cái nút render, thì nó sẽ render cái texture của chúng ta ra thành hình. Và khi mà các bạn đi vào cái folder texture pack thì các bạn sẽ thấy các cái hình ảnh của cái camera projection nó được pack ra thành từng cái hình riêng cho chúng ta như thế này. Thì bây giờ mình sẽ đợi cho cái phần mềm nó render xong. Rồi thì bây giờ thì chúng ta đã render pack cái texture này xong cho cái scene của chúng ta, và ở đây thì các bạn sẽ thấy là chúng ta bây giờ thì chúng ta có thể select cái screen của mình và chúng ta di chuyển nó đi chỗ khác, và các bạn thấy là cái texture nó vẫn dính vào đó, được chưa? Tức là nó đã được pack vào trong cái screen của chúng ta rồi. Thì ở đây thì việc tiếp theo là mình sẽ clone cái màn hình của mình ra. Yeah. Và bây giờ thì mình sẽ áp dụng một cái modifier là cũng là cái FFD222, và ở đây thì mình sẽ dùng cái này để mình bẻ cái màn hình của mình cho nó thẳng trở lại, được chưa? Đấy thì mình sẽ select cái point ở chỗ này, mình sẽ kéo nó xuống, được chưa? Làm sao để cho nó thẳng nhất có thể thì mình sẽ cố gắng tùy chỉnh cho nó, được chưa? Và mình sẽ kéo cái phần này để cho nó đưa màn hình của mình nó thẳng ra. Rồi thì ở đây thì mình sẽ làm sao cho nó thẳng nhất có thể ha. Thì nếu mà chúng ta biết về model thì chúng ta modeling thì chúng ta sẽ tùy chỉnh cái này nó dễ hơn. Ở đây thì mình sẽ dùng cái công cụ này để mình biến nó thành một cái màn hình thẳng. Rồi thì sau khi mà nó đã trở thành một cái màn hình thẳng rồi thì mình sẽ align nó vào cái camera của mình. Và trước khi align thì mình sẽ ẩn các cái billboard và cái tấm screen cũ của mình đi, mình sẽ hai nó đi. Mình sẽ select cái màn hình đã được bẻ thẳng ra, mình sẽ align nó vào cái camera, mình sẽ check vào ba cái ô là X, Y và Z của cái orientation để mà cái orientation của cái màn hình nó cũng sẽ khớp với cái camera. Ở đây thì mình sẽ xoay cái camera của mình lại, được chưa? Và mình sẽ di chuyển nó vào trong cái camera, làm sao đó để chúng ta thấy cái màn hình này nó sẽ xuất hiện ở trong cái camera của mình. Rồi, như vậy các bạn thấy là bây giờ thì chúng ta đã có cái màn hình thẳng thay vì là một cái màn hình cong như là chúng ta render hồi nãy, đúng không? Và cái màn hình thẳng này đó thì nó là cái diễn hoạt di chuyển luôn, chuyển động animation luôn, và nó sẽ không phải là cái màn hình cong hồi nãy nữa, mà là bây giờ chúng ta đã bẻ thẳng nó ra được rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ có thể render cái màn hình này ra để mà chúng ta có thể đem ra cái máy chiếu ngoài trời, chúng ta chiếu lên cái màn hình cong ngoài đời đó. Thế thì bây giờ thì mình sẽ đưa cái camera của mình sao cho nó vừa khớp với cái view cái screen của chúng ta. Thì mình sẽ select cái camera và mình sẽ đẩy nó vào sao cho nó sát vào cái màn hình của mình, sát vào cái màn hình. Và mình sẽ mở cái render setup và mình sẽ thay đổi cái thông số hay để làm sao đó mình thu hẹp cái chiều dọc của nó, cho làm sao nó sát nhất có thể. Rồi
Thì như vậy là chúng ta sẽ có cái màn hình của chúng ta. Thế thì bây giờ mình có thể bắt đầu render cái màn hình này, và mình sẽ lưu cái file này lại. Nó tạo một cái folder mới gọi là đặt tên là final render, được chưa? Ở đây thì đặt tên của chữ là final, và chúng ta sẽ render cái màn hình của chúng ta. Support to size của nó. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ render cái màn hình của mình ra. Thì sau khi mà render ra cái chuỗi hình này á, thì như mình nói là nó là một cái animation mà chúng ta đã diễn hoạt ở trong cái billboard 3D của chúng mình, và nó ở cái định dạng video hình chữ nhật bình thường mà chúng ta có thể đem đến cái máy chiếu ở ngoài đời thật, và người ta sẽ chiếu lên cái billboard của chúng ta ở ngoài đời thật. Rồi thì như vậy là mình đã đi qua giới thiệu với bạn cái quy trình mà chúng ta thực hiện cái billboard anamorphic 3D. Thì hy vọng là nó sẽ có ích cho các bạn trong cái việc chúng ta thực hiện về cái kỹ thuật này ở trong quảng cáo hiện nay sử dụng rất là nhiều. Thì hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái quá trình các bạn thực hiện các cái billboard anamorphic 3D. Thì một lần nữa rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của mình bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh, và mong là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng những nội dung mới cho chúng ta. Và tất cả những file thực hành project, những cái software plugin, stock quốc tịch mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có link download ở trong phần mô tả của video, thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại.